Bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người cách mở cái loa mà 125MB. Có hai loại loa. Bạn nào chọn set số 4 á, thì mọi người sẽ sử dụng cái loa 125MB nha. Thì thao tác rất là đơn giản để mở nhạc. Mọi người nhấn giúp mình ở trong này nó có cái cổng, cái thanh nhỏ nhỏ này là nó sẽ có cái nút on và nút off. Nút như thế này là tắt, thì khi đó mọi người sẽ nhấn cho anh mở ra, mở lên. Đó, như vậy là mở lên. Xong rồi mọi người thấy ba cái nút đây không? Thì đầu tiên là mọi người sẽ nhấn cái nút gần cái sợi dây trước để mình khởi động loa. Thì nhấn giữ giúp mình nha, nhấn giữ. Khi mọi người nghe âm thanh như vậy á, là loa nó đã mở lên rồi. Thì mọi người chỉ cần lấy những cái đĩa nhạc mà shop đã chuẩn bị sẵn á, shop đã cóp bài nhạc sẵn vào cái đĩa nhạc cho mọi người rồi, thì mọi người chỉ cần lấy cái đĩa nhạc mọi người để vô thì sản phẩm nó sẽ tự phát nhạc và nó tự quay như là trên video mọi người thấy như này nha. Mọi người muốn nghe bài khác, mọi người không muốn nghe bài này nữa thì mọi người lấy cái đĩa nhạc cũ ra và mọi người bỏ cái nhạc mới vô. Thì khi mọi người lấy cái nhạc cũ ra thì cái loa nó sẽ tự động tắt nhạc luôn. Thì đó, mọi người bỏ nhạc mới vô thì nó sẽ tiếp tục. Đó, như vậy là đây là mình đã hướng dẫn xong mọi người cái cách mà bật loa. Thì nếu mọi người mà không muốn nghe nữa thì mọi người chỉ cần nhấn lại cái nút cũ đây nè, mọi người nhấn giữ như lúc nãy. Power off. Đó là nó sẽ tắt. Còn trường hợp mà mọi người quên á, thì khoảng đâu đó khoảng 5-10 phút thì máy nó cũng sẽ tự động tắt cho mọi người, nên mọi người yên tâm nha. Cách sạc thì nó sẽ rất là đơn giản. Mọi người lấy giúp mình cái dây sạc cổng Tai-C. Đây, mọi người cũng sẽ cắm một đầu như này vào cái chỗ đây. Nó sẽ có cái ổ lỗ cắm cổng Tai-C mọi người cắm vào nha. Cái đầu còn lại thì mọi người sẽ gắm vào ổ điện thì là mọi người sẽ sạc pin. Nếu như cái loa mọi người bật mà nó không có hiển thị, không có nghe được bài hát nữa. Thì ngoài cái nút bật nguồn thì nó sẽ có hai cái nút này. Thì cái nút ở giữa thì là cái nút tăng âm lượng, mọi người cứ nhấn vô. Đó là cái loa nó phát sẽ to hơn. Mọi người muốn giảm âm lượng mọi người nhấn nút dưới. Còn mọi người muốn nghe lại, replay lại cái bài đây thì mọi người cứ nhấn lại lần đầu là nó sẽ hát lại. Đó, vậy thôi.